Châu Long nàng ơi, tạm biệt nàng ta có vật này trao tặng. Đây là tấm gương tư mã của từ thân, để ngày ngày nàng vẫn tóc soi gương, tưởng như ta vẫn soi chung với nàng. Thiếp xin giữ lòng thiếp như tấm gương này sáng mãi không mờ chút bụi. Em ơi, chấp kinh em phải biết tòng. Ý quyền ý. Anh ơi, em bước chân đi, nguyện có hoa chẳng dám thay nghĩ lòng đổi nghĩ ra, tưởng những lúc mặn mây nồng hương mi lửa má về vui tựa nay phút bóng khai biệt. Chia tay đôi ngả xa nhau đôi nơi, xa tiếng xa người, lệ sầu đầy vơi dứt áo ly biệt. Anh chúc nàng hòa vui, kẻ sao xiết nỗi ngậm ngùi. Xin thank you.